vị và các bạn, chúng ta đang cùng đến với chương trình Giải Mã Tình Yêu. Quý vị thân mến, sau một tuần thì chúng ta lại cùng gặp nhau và được gặp gỡ 9 cô gái độc thân, xinh đẹp và vui tính của chúng ta, và cùng lắng nghe họ để họ kể những câu chuyện tình sự rất là gây cấn và hấp dẫn. Và bên cạnh đó thì chúng ta vẫn có hai chàng trai ở đây, đó chính là GA Nguyễn và B-Max, những người sẽ đại diện cho phía nam để mà có thể đưa ra những lời phản biện cũng như là những lời binh dành cho cả đàn ông. Nhưng mà chúng ta vẫn có thêm một nhân vật đặc biệt nữa, đó chính là vị khách mời ngày hôm nay rất là điển trai mà nghe đâu là body 6 múi nữa. Chị không bảo. Rồi, chúng ta hãy cùng dành một tràng pháo tay cho diễn viên Linh Sơn. Yeah. Chào Bảo. Chào Sơn. Sao? Em thấy đúng không? Ngon. Xin chào cô gái rất xinh đẹp và các hot boy của chúng ta. Xin chào Linh Sơn. Ngày hôm nay rất là vui khi Linh Sơn đến đây. Không biết là Linh Sơn sắp tới là có những cái dự án gì hoặc là những cái bộ phim nào để có thể chia sẻ với tất cả mọi người không? Hiện tại thì Sơn đang tập trung vào công việc kinh doanh nên là công việc nghệ thuật của mình thì tạm dừng lại. Nhưng mà khi được chương trình mời đến và có những cái buổi nói chuyện rất là vui này thì Sơn rất là hào hứng để tham gia. Rồi, vậy thì coi như là bây giờ không có gọi là diễn viên nữa mà là doanh nhân Linh Sơn. Cảm ơn Linh Sơn rất là nhiều. Quý vị thân mến, ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng đến với một cái đề tài mà có thể nói là rất là ngọt ngào, nhưng mà đôi khi cũng sẽ làm đau lòng đối phương. Đó chính là những lời nói thật gây tổn thương trong tình yêu. Nói thật mà tổn thương nhỉ? Nghe có vẻ nó hơi bị ngược thường nhau. là sự thật mất lòng. Sự thật mất lòng. Em có bao giờ nói một cái lời nói thật nào mà gây tổn thương cho người con gái đối phương không? Có hả? Ví dụ? Thấy em có vẻ hôm nay mặc đồ hơi chật. Em có vẻ hôm nay mặc đồ hơi chật. Ủa vậy là nó ẩn dụ rồi đó, chứ hôm nay em hơi mập là mệt. Mập là mệt đó. Em là một đàn ông rất là tinh tế đó chị ấy à. Em có người yêu chưa? Khó nói quá hả? Rồi, thôi thì ngày hôm nay bây giờ ta hãy cùng đến với câu chuyện đầu tiên đến từ các bạn nữ. Câu chuyện đầu tiên, dạo này em mập lên hả? Câu chuyện này của ai hả? Tại vì á, thật ra là mình cũng là con gái mà mình rất là nhạy cảm, và nhất là những cái gì có liên quan đến hình thể. Cho nên là tự nhiên các bạn thử tưởng tượng đi, một cái khung cảnh rất là dễ thương. Chẳng hạn như mình mới từ đi nước ngoài về ha, cái bạn ấy ra sân bay, bạn ấy đón mình, cái bạn ôm mình, xong cái ôm cái nhìn xuống em, ủa hình như em mập lên hả? Cái cảm giác đó nó khó tả lắm. Mà sao chị lúc mà chị bị tổn thương chị cười vậy á hả? Chị lúc mà chị tổn thương cái mặt chị Hết thương luôn. Hết thương người ta luôn. Hết thương luôn. Nhưng mà em thấy là một người đàn ông rất là tinh tế mà. Coi như là người ta vừa ôm chị xong cái là cảm nhận thì thay đổi được liền. Thấy không? Người ta tinh tế chứ. Không hết một vòng tay. Mình không làm vậy cái gì. Bí. Không, chị đảm bảo với em, là tất cả những người bạn trai chị ôm chị rất là gọn, lúc nào cũng hết vòng tay hết. Thì câu chuyện chị Mai Phương em nhớ ra chuyện hồi ngày xưa có một anh người yêu cũ lâu lắm rồi. Thì hồi đó em thứ mấy mình sao? Dạ thứ câu hai. chuyện của em tức tập bây giờ là không biết ai với ai luôn á. Dạ thì mình cứ nói chung vậy đi, bây giờ là người yêu thứ hai, thời rất là lâu rồi. Thì hồi đó em còn rất là mập, năm 2012 em mất mập vậy nè. Cái xong anh đó đi ăn, cái anh ngồi trước mặt em, anh mới nói, anh nhìn em, anh nói em thì mai mốt anh tưởng tượng em mà có bầu chắc nó còn sồ ra dữ lắm đúng không? Trời, lần đầu tiên mình nghe câu đó, trời, mình hình như cái câu đó nó... Khoan, bây giờ hỏi coi là các bạn nam thấy cái câu nói đó như thế nào? Sau đó là em nghĩ câu đó nó giúp ích lắm luôn. Sơn thấy với mình thì mình thấy không nên như vậy. Tại vì là mình đã yêu rồi thì mình yêu tất cả những gì mà người yêu mình có, và nếu mà có cái gì mà mình muốn người yêu mình hoàn thiện hơn thì mình sẽ là cái người mà mình cùng chung sức vào. Giả sử là thấy người yêu mình mập hơn thì mình có thể rủ cô ấy đi tập gym cùng nhau để chăm sóc sức khỏe cho cô ấy, để cả hai cùng tiến bộ hơn. Thì mình nghĩ đấy là cách nó sẽ dễ để cho con gái người ta đi theo mình hơn. Nhưng mình phải có nhưng mà đôi khi có những cái chàng trai rất là thích chọc, kiểu ta giờ nói là nói chọc thôi chứ đâu phải người ta có ý gì đâu. Anh Bảo, ví dụ nha, bạn của em có nói gì kêu là cứ gọi em là mập thôi, gọi tên là mập thôi. Lúc đầu em rất khó chịu, nhưng sau em lại thích như vậy, kiểu giống như gọi nghe rất là dễ thương. Thì sau một ngày em hỏi là ủa lỡ một ngày mà em mập, tại vì bữa đó đi nha là có một cái chị rất là mập luôn. Chị ngồi đằng sau xe mà muốn lọt ra khỏi xe luôn á. Cái xe em nói là lỡ như một ngày em như vậy thì sao? Tôi là thì có sao đâu, thì cũng hơi lạ xíu, nhưng mà không sao, anh sẽ ráng anh mập như vậy để hai đứa cùng giảm cân. Thấy chưa? Ghê chưa? Cảm
đàn ông rất là tuyệt vời, rất là tinh tế. Còn quen không em? Cái này mình không nói được. Nếu mà còn quen thì phải giữ vô kỹ nha. Cái điểm đó nhớ nha. Ờ. Kiên quyết là không bao giờ được nói phụ nữ. Cất câu đó vô mũi luôn. Chuyện của em thì em phải tự giải quyết thôi. Đúng rồi, rõ ràng. Có vẻ hơi vô tâm nhỉ? Chàng trai hơi vô tâm. Đây là câu chuyện của em. À. Thì em nghĩ là khi mà em nhận được cái chủ đề là những câu nói mà gây sát thương thì em nghĩ là nó cũng sẽ có liên quan đến cái gì đó vô tâm. Tại người ta vô tâm, người ta không có nghĩ là khi mình nói ra câu đó mình sẽ cảm thấy như thế nào, hoặc là một cái sự việc gì đó xảy ra thì mình ra sao, cho nên người ta mới nói câu đó, chứ không phải chỉ là người ta thẳng thắn. Thì cái câu chuyện của em là em nghĩ là ai cũng vậy, khi mà mình rơi vô một cái hoàn cảnh mà lúc đó mình đang có nhiều vấn đề về công việc hay cuộc sống gì, thì là cái lúc đó mình sẽ cảm thấy mình bị đau mút và dễ tổn thương và nhạy cảm nhất. Thì hôm đó cũng là một ngày đi quay về, thì do em phải có một cái lịch trình quay liên tục quay phim, cho nên là đã rất là nhiều ngày mình mệt rồi, xong rồi mình còn chịu áp lực từ một cái vấn đề ở cuộc sống của mình nữa. Thì hôm đó em được về sớm và gặp bạn trai của em. Thì khi mà mình gặp, mình nghĩ là cả bao nhiêu lâu một thời gian mình quay như vậy rồi mình không được gặp, xong rồi mình cũng đang có vấn đề, thì ngày hôm nay gặp ảnh thì mình có thể chia sẻ, mình nói chuyện, mình tâm sự ra một chút xíu cái câu chuyện của mình để mình thoải mái hơn. Kể một hồi sau thì mình nhận lại câu vậy hả, là mình hơi đứng lại rồi. Cái xong anh không có gì để nói với em nữa hả? Thì anh thấy cái chuyện này là chuyện của em mà, thì em giải quyết thôi chứ anh đâu biết nói gì đâu. Hình như là cái mong muốn của các bạn nữ là khi mà nói câu đó ra, thì ý là khi mà muốn tâm sự câu chuyện của mình là muốn được người ta lắng nghe và chia sẻ thôi, chứ cũng không nhất thiết là phải kiếm cách để mà giải quyết. Đúng không? Đó, các bạn nam thấy sao? Câu này Cái đó bị vô tâm quá. Vô tâm quá. Cũng nó cũng khó, nó cũng hơi khó. Tại vì thật sự là chính xác là mình bản thân cũng hiểu là chỉ có một mình giải quyết được câu chuyện của mình thôi, đúng không? Nhưng mà ít ra cũng phải có một cái chia sẻ trong đó. Hai người yêu nhau ấy, thì cái sự quan trọng nhất với mình đó là sự đồng cảm, chia sẻ. Có thể những cái câu chuyện từ hai phía nó không liên quan đến nhau, nhưng mà mình thấy cái cách để mà lắng nghe đó là một cách rất là quan trọng để có cái sự kết nối giữa hai người. Đúng là nhiều khi mình không thể nào mà đưa ra những cái giải pháp giúp cho họ được, nhưng mà quan trọng là cần một người để lắng nghe, và đó là người yêu của mình còn gì bằng nữa. Thì mình thấy là cái quan trọng nhất là cái sự lắng nghe. Thế thì bây giờ mình thử đánh giá mức độ sát thương đi. Này là mức mấy? 17. 7, 8 á. 7, 8 luôn hả? Đây là chuyện của em tự giải quyết đi. Mức mấy? Đó là lên 10 luôn. Chị nghĩ đây là một câu nói rất là kỳ. Tức là dù đây là người thương của mình mà, ví dụ người lạ thì mình nói câu đó được. Nhưng mà đây là người thương của mình, thì dù bây giờ mình không giúp gì được trong cái việc giải quyết, thì mình cũng nên có một cái câu nói an ủi hay là chia sẻ hay như thế nào đó, chứ đừng phủ vào trong mặt của bạn gái của mình cái câu là chuyện của em tự giải quyết đi. Nó rất là kỳ, nên Chi nghĩ Chi đánh giá không cao cái người đàn ông có thể nói câu đó. Nên Chi nghĩ cái câu này là câu mức 8, 9 đó, phải Chi? 8, 9 luôn. Thế thì bạn nghĩ là các bạn đàn ông khi mà bạn gái mình có vấn đề thì cái điều mà quan trọng nhất là nên lắng nghe. Mà cái đó cái chuyện hiển nhiên thôi, không chỉ là cánh đàn ông mà là cả những người yêu nhau, nam và nữ đều vậy, chỉ cần lắng nghe nhau thì mới có thể tìm ra cách giải quyết chung cho nhau. Em có biết là em phiền phức lắm không? Câu này thường chúng ta hay nói với lại Mai Bích Trâm đúng không? Đúng rồi. Mai Bích Trâm à, anh mời em kể câu chuyện của em. Vâng, em sẽ kể câu chuyện của em. Dạ đây là câu chuyện mà em không nhớ thời gian, địa điểm và cũng không nhớ là hồi khi nào á. Em bỏ cái đó luôn đi. Dạ hả, để em kể vô luôn ha. Là mệt. Anh Bảo kỳ quá anh Bảo cắt tóc xong anh Bảo kỳ quá Em bỏ cái đó luôn đi. Trâm ơi, em nói một hồi là em yêu quên câu chuyện của em. Em quên đó, anh Bảo đừng có làm em chung câu chuyện khác nha. Dạ câu chuyện này hồi đó là xong rồi em có anh bạn trai, xong rồi em kể là em hay nhớ mà. Em hay nhớ gì mà em cười chứ vậy? Nhờ lấy đồ dùm thôi. Thì bạn em cũng ok, bạn em đồng ý, bạn em nhiệt tình lắm. Xong rồi cái bữa đó là tối về em mới gọi điện thoại là đồ em đó anh mang qua giúp em được không. Thì bạn em mới nói là chết anh quên rồi.
em mới kiểu là mới là lần đầu thì em thấy bình thường thôi, em thấy là quên rồi thôi. Xong mà cứ lặp lại như vậy 2-3 lần luôn, cái em mới thấy là bắt đầu kỳ kỳ. Em thấy kỳ kỳ rồi, nói ủa gì kỳ vậy ta, sao mà không giúp được người ta thì thôi thì phải nói là ồ anh bận rồi em nhờ người khác đi, chứ tại sao lại là đồng ý theo kiểu là để đó cho anh rồi cuối cùng lại không giúp được như vậy thì em không thích mấy cái người mình nói mà không làm được. đúng chính xác. Cái xong rồi á em mới quyết định em góp ý, tại vì bạn trai mình có quyền góp ý đúng không Bảo? Anh có hiểu em không? Hiểu. Cái kiểu là vậy thôi. Là em mới em mới hẹn ra, xong rồi hẹn gặp bạn trai, em mới nói là em có chuyện muốn góp ý anh tại vì em quá khó chịu rồi. Cái em mới em vô cái đoạn góp ý luôn. Em vô cái đoạn góp ý liền luôn cho anh. Ok được rồi. Nói gì? Em nói là anh ơi, em không, bữa giờ em thấy anh bắt đầu kỳ kỳ rồi đó. Em không thích con trai mà là bạn trai mà có cái tính là nói được mà không làm được. Tại vì nếu như mà anh bận cái gì đó anh phải nói cho em biết. Em không thích cái kiểu như vậy. Em nói quá trời luôn, em tràn gian đại hải nói cho đã rồi. Rồi biết nói rồi, tiếp. Ok. Thì đó, Rồi. kiểu mình phải nói chứ mình để cho bụng mình. Tức đúng rồi, tức mà. Rồi vô. Anh đang nói sao? Cái xong rồi anh bạn em á, cái kiểu là mới đầu thì còn thôi mà anh biết lỗi rồi, xin lỗi này kia. Mình lúc là người ta xin lỗi em một cái rồi thôi anh biết lỗi rồi, cái gì lần sau anh sẽ rút kinh nghiệm. Em nói gì nữa? Tại sao em nói là anh ơi cái chuyện này là mình phải thay đổi chứ mình không nói được bằng lời nói. Em không thích như vậy, tự nhiên bây giờ anh xin lỗi xong rồi mấy ngày sau Nó nói chửi là vừa, em cũng chửi. Em có biết em phiền lắm đúng không Trâm? Sao đang phản ứng như thế nào? em im liền luôn. Nói trong bụng này. Im luôn đấy. Ủa làm nói cho bụng là chết cho bụng, có cho bụng anh trời. Nói trong bụng nói Có sao? hiểu em quá Bảo. Cái xong em nói cho bụng nó là ủa em về vậy thôi đừng quen nữa đi, kiểu vậy á. Em nghĩ trong bụng thôi, trong đầu thôi chứ không nói ra nha. Nói ra sợ chia tay, nhưng mà bây giờ chia tay thiệt luôn rồi. Đó hết rồi Bảo, cho chị là vậy thôi. Cảm ơn em. Riêng về trường hợp của Mai Bích Trâm, Bảo muốn hỏi Sơn thấy là chàng trai nói câu đó có hợp lý hay không? Anh thì anh thấy đúng là đã nói thì phải giữ lời. Đúng Đã rồi. nói thì phải giữ lời, nhưng mà theo cách em kể thì có thể nó đang từ một cái chiều của em. Nếu mà có cậu bạn trai của em ở đây thì anh có thể nghe từ 2 chiều rồi thì có thể mình sẽ có nhận xét nó chính xác hơn ấy. Còn bây giờ đang theo chiều của em nên là Anh cứ nói theo chiều của em. Tại vì Bác nghĩ á, là người đàn ông mà để ép ra câu nói là em có biết là em phiền lắm không? Em có biết là em phiền lắm không? Em biết con gái như thế nào đó. Là cái cô ấy không phải nói cái tông gì đâu. Anh ơi, anh này cái nọ không có đâu. Phải như thế nào đó là nó tức nước vỡ bờ lên. Em thề luôn là em không hề cáu gắt hay là hung dữ á. Tại vì em thấy như vậy là không văn minh. Em kiểu là em thích góp ý, em thích nhỏ nhẹ. Góp lần nửa tiếng à. Em góp ý nhỏ nhẹ mà Bảo tin em không? Đối với em thấy nhẹ thôi, nhưng mà đối với bạn trai em khi nghe bạn lại cảm thấy rất là khó chịu. Không phải, Phương nghĩ là không phải là cái người đàn ông trong cái câu chuyện của Trâm là gắt gỏng lại đâu. Cũng cái kiểu là rồi em có biết là em phiền lắm không? Tức là thật ra khi mà Trâm nói kiểu đó, cái người ta nghe thành cái kiểu cầm ràm á. Cái kiểu làm bèm nó cứ, tức là cái chủ đề đó họ đã hiểu rồi. Ok anh hiểu rồi. Và đàn ông họ rất là ghét cái kiểu phụ nữ mà cứ một chủ đề mà nói hoài. Cho nên là họ bị mệt, và khi họ chốt ra câu đó trời ơi em Nghe phiền cho Trâm. ghê, kiểu như vậy á. Em phiền quá Trâm à. Trong cái câu chuyện này chị góp ý Trâm nha, tại vì bản thân em cũng biết ngay từ đầu em là người hay nhờ vả. Nhỏ là giờ hết rồi, lớn không có chuyện mà nhỏ. Hỏi em 13, 14 tuổi hả? Em ơi nhỏ. 13, 14 tuổi yêu sớm như trời. Không, anh yên tâm đi, sau số này nó ế luôn. Thôi cười quá. Em xin đính chính trên truyền hình là hồi cấp 3 nha. Bây giờ em đã lớn khôn và trưởng thành rồi, nên đừng có tin. Em đại học năm nhất rồi đúng không? Trưởng thành ghê luôn á. Coi như nếu như bình thường mà không phải là câu chuyện của Mai Bích Trâm, mình bỏ câu chuyện nó qua một bên. Sao vậy Thì bạn? nếu như mà lắng nghe được cái câu rằng là em có biết là em phiền lắm không, mà Đúng. là một tông giọng rất là nhẹ nhàng, thì mức độ sát thương nằm ở mức mấy? 10 luôn đó. Rồi đó. 10 luôn đó. Sao? Sát thương luôn. Cúp luôn. Mình xin bậc cánh thương khi mà bị ra Thật là sự đố tìm được em. Người ta không nhận tiền. Dễ sợ. Anh Bảo ơi, anh hỏi bên nữ coi sát luôn thương. Anh hỏi bên nữ coi sát thương bao nhiêu, rồi anh hỏi bên nam coi khi mà 10 sát- điểm, 10 luôn á, mức 10 luôn á. Rồi, anh hỏi tụi em đi, tụi em khi mà tụi em có bạn gái mà nói như Bích Trâm vậy tụi em cũng bị sát thương chứ. Để anh hỏi lại nha. Dạ. Các bạn trai, nếu các bạn trai mà có một người yêu mà như Mai Bích Trâm đây, thì các bạn cảm thấy có phiền không? Có. Phiền, Rất phiền. lắm lương. lúc thì phiền, lúc thì cũng đáng yêu đấy. Anh cứ vậy hoài. Anh cứ vậy hoài, anh cứ xoay cao miết lên. Anh bảo có nghe người ta nói là cái câu là kiểu là
khi mà có người đó thì cảm thấy trời Sophie hiền phúc quá vậy, nhưng mà khi mà tự nhiên không thấy, bỗng một ngày không thấy người đó nữa. Yes, trời ơi, cảm ơn trời ơi, cảm ơn trời ơi, yeah, cảm ơn người đó được, yeah. Không phải, một ngày không có người đó thì nói là nhớ người đó, đúng không? Còn nếu mà gặp em là anh sẽ nói là anh rất nhớ, nhưng mà anh nhớ cái khoảng bình yên trước đây của anh trước khi gặp em. Không có quay chung với Bảo nữa. Rồi các bạn bên trong, em rất là giải trí luôn bên trong. Rồi câu chuyện tiếp theo. Em không cần anh nữa. Câu chuyện này của ai? Câu này chính xác không? Em không cần anh Đúng, nữa. đúng. Là em nói với người ta hả? Dạ. Tại vì đây là nó câu nói câu nói thật mà. Là em tự vạch mặt mình luôn. Em không cần anh nữa mà. Từ thật mà, đúng rồi. Thì có một cái lần đó là cái tính của em thì em hay giận lẫy, mà mỗi lần giận lẫy em sẽ không suy nghĩ và em hay nói những cái câu, lúc nãy em vừa nói cái câu là thôi bữa sau em không nhờ anh nữa, em không cần nhờ anh nữa, thì lúc đó mới đi trên đường. Thì em hôm đó ngày hôm sau á thì em có việc đi quay, em nhờ chở, chẳng qua em muốn được chở đi thôi chứ em có thể tự bắt xe hay là tự đi được, thì em mới nói vậy. Nhưng mà có một số lần trước là ảnh cũng nói ảnh bận, ảnh không chở em đi được, thì em mới cảm thấy ức chế rồi. Thì em mới nói là lần nào cũng vậy hết á, em không có cần anh nữa, em sẽ tự đi. Em nói vậy xong rồi cả im lặng, nhưng mà sau đó thì em cũng không nói luôn, và hai đứa im lặng hoài vậy. Xong cái lúc ảnh mới nói là kêu em có biết em nói vậy anh buồn lắm không, tạo cho người ta cái cảm giác người ta là đàn ông nhưng người ta có cảm giác họ không giúp gì được cho mình, họ vô dụng vậy á. Cái ý là em không nói như vậy nhưng mà họ có cái cảm giác như vậy. Thì em biết là lúc em sai, anh nó mới nói với em là em nói ra anh không có giận, bởi vì anh không chở em đi được là anh sai, nhưng mà anh buồn và anh không muốn em làm như vậy nữa. Thì kiểu như vậy em cảm thấy nói vậy thấy thấm rồi á, cái là thôi em bớt nói thôi, nhưng mà lâu lâu vẫn thôi không cần nữa, khỏi đi, em không cần. Em cũng đâu có nhiều gì với người ta đâu. Em Nhưng mà em có tìm hiểu cái nguyên nhân là tại vì sao người ta không chở em đi được không? tại vì luôn luôn là người đó là đúng, em sai. Thì người đó tại vì người ta bận đi làm công việc của người ta. Tại vì nếu như mà mình yêu một cái người đàn ông mà suốt ngày rảnh rỗi đi theo mình á, thì chắc chắn người đàn ông đó sẽ không vững chãi rồi. Kiểu là em bị ức chế, em tức quá cho nên là Em ức chế là những cái lần em cần, em muốn nhất thì lại không có được chở. Những lần bình thường em tự đi được thì vẫn chở được. Rồi. Em bị ức chế. Nhưng mà những cái đó là em nóng giận. Thực ra là những cái lời nói mình lúc mình nóng giận á, thì dù cho là một cái câu dạng gì đi chăng nữa thì cái mức độ sát thương của nó luôn luôn là lớn. Mặc dù mình không có ý là như vậy, nhưng mà mình nói để cho đã cái công tức của mình thôi, nhưng lại làm tổn thương người khác luôn vậy. Các bạn trai có bao giờ là nói một cái câu nào đó mang mức độ sát thương rất là cao trong lúc nóng giận không? Có cái câu là anh không muốn thấy em nữa. Thôi cũng nặng luôn bro. Câu đấy thương thế. Câu đấy là hơi đấy, nhưng mà vô tình thôi. Kiểu là lúc đó nó đang gọi là đỉnh điểm cái cuộc Cãi vã. Lúc đó thì mình nghĩ là lúc đó gặp nhau là chỉ có cãi thôi. Anh không muốn thấy em nữa, không muốn gặp em nữa. Kiểu là thời gian kiểu là sau này Câu đấy mới là gặp 11 tiếp điểm em. ấy. Bi ơi, gặp Nhưng mà chị là xong luôn rồi đó. Nhưng mà ý là mình Hỏi nói từ đôi lúc nghĩ cái lúc đó thì nó mới bớt được cái đó thôi, chứ gặp nhau là lại rất là nó cãi lộn nữa. Nó là thôi Như là tránh cho để mà cái trường hợp đó nó đi xa hơn. Mình lắng lại một khoảng thời gian này hai đứa gặp nhau Xong rồi mình nói câu đó ra là kết thúc mối quan hệ luôn. Đúng rồi. Không, anh đi. Mình dỗ lại, mình đã lỡ nói ra cái câu cay đắng đó thì mình sẽ phải có một cái cách để mình chuộc lỗi, nó phải ngọt ngào vô cùng thì mới chuộc lại được. Chứ không mà kinh khủng lắm luôn á. Em hiểu cảm giác của anh Vi, giống như lúc đang cãi nhau em kêu thôi dừng lại đi. Kiểu như Không dừng lại vẫn nhẹ em. Cái đó là được. Còn kiểu kêu là em thôi em biến chỗ khác đi là căng lắm. Thiệt. Không ai Còn biến Sơn thì sao? Mình thì mình thấy là cũng trải nghiệm qua chuyện tình yêu nhiều rồi, thì mình thấy là khi mà nóng giận ý thì nên hạn chế nói lại. Để khi mà đã qua cơn rồi thì mình sẽ nói chuyện sau, mặc dù biết cái đấy rất là khó, thực sự rất là khó, nhưng mà mình nên hướng đến cái chuyện đấy thì mọi chuyện nó sẽ giải quyết và hợp lý hơn. hay quá anh Phong. Nghĩ là em vẫn mất nói khôn. vậy. Sao các bạn nữ của bạn khi mà nghe nhắc tới cái chuyện nóng giận các bạn nhõm người lên? Mi Xoa. Vô tới chủ đề này cái em thấy im lặng luôn á, tại em thấy tội lỗi quá. Em sắp có câu chuyện, Chủ đề này là em thấy em là người có tội dữ dội luôn á. Là em là cái người mà những cái điều mà mọi người vừa nói ra em cũng lắng nghe hết để coi là nó có cái mức độ của nó là có sát thương bằng những cái lời nói mình không. Tại vì em thì là những cái lúc mà em giận á, em gọi là em hay nói ra cho bất chấp á, nói ra cho bỏ tức thì thôi luôn á.
Thì lúc trước là có cái anh người yêu kia người thứ ba, thì anh này rất là thương mình rồi, nhưng mà đến cái đoạn mà gần cuối á, là hay cãi nhau á, thì Trời ơi, Cảm thấy thương đấy. Giờ mới thấy mức độ sát thương đấy. không, là sự ân hận đó. ân hận. Từ từ nha. Nuốt nước mắt vô em. Vô. Nuốt nước mắt vô em. Ủa vậy là vô đó hả? Giật nước mắt chị. Thì nói chung là em nói rất là nhiều những cái lời nặng nề kinh khủng luôn á, chứ không phải là chỉ đơn giản là chỉ nói là thôi mình không hợp nhau. Giống như Linh cũng nói là em nói thằng anh kia cút đi, không muốn nhìn cái mặt nữa. Coi như là chúng ta cũng không biết được rằng là thật ra là đôi khi là bình thường chúng ta là những người rất là điềm đạm, có thể giữ được cái bản thân mình rất là tốt, nhưng mà khi mà chúng ta một khi nóng giận lên rồi, chúng ta không biết được rằng là bên trong con người chúng ta còn có những cái tính cách gì nữa. Khi mà mình nóng giận á, mình quát vào mặt nhau á, mức độ tổn thương nó khác. Còn khi mà vẫn nóng giận nhưng mà vẫn giữ cái sự điềm tĩnh, mà vẫn nói những cái câu mà còn kinh khủng hơn nữa đó, thì mức độ tổn thương nó còn dữ dội hơn nhiều. Nếu như mà bây giờ quay trở lại cái vấn đề của Gia Linh, cái câu nói là em không cần anh nữa, thì một đánh giá là cái mức độ sát thương nó bao nhiêu? Em đánh giá, em đánh giá bên đây hả? chứ anh. Bên đây chứ. Bên kia đánh giá trước hả? Phải hỏi anh chứ. Quên, Gia Linh nói Đó. em không cần anh nữa, thì các bạn nam thấy như thế nào? 11 anh. Trời em dễ tổn thương vậy đó hả? Thì ra vậy cũng thôi. Trời yêu quá à. Đấy, Không, anh thật. cũng vậy kìa. Không, thật đối với đàn ông mà tự nhiên nghe người yêu mình nói là em không cần anh nữa, tự nhiên cảm thấy là trời đất ơi, kỳ cục lắm. Nhưng mà em nói ra em sợ lắm nha, lỡ Để chia tay thiệt luôn. không cần nữa tao đi, chắc chứ. Bên cạnh anh thì em sẽ khổ và thiệt thòi lắm. Uầy. Cái câu này tôi có cảm giác giống như là 1000 đàn ông thì hết 999 đàn ông nói rồi đó. Nói để chia tay đúng không Nói anh? để chia tay. Đâu, câu chuyện này của ai à? Dạ câu chuyện của em. Rồi mời em. Đây là cái câu chuyện là không phải nói trong lúc nóng giận, cũng không phải nói trong cái lúc chia tay, mà nói ngay từ cái lúc đầu mới bắt đầu quen nhau. Căng vậy? Đúng rồi, ngay từ lúc đầu quen nhau và ngay trong cả cái lúc mà đang rất vui nữa, thì anh em cũng có nhắc lại 1-2 lần. Thì cái câu này em mới cảm thấy là đây không phải là một cái lý do gì mà để hai người muốn chia tay, muốn chia xa nhau, mà chỉ là khi mà bắt đầu cái mối quan hệ đó thì đối phương người ta cũng nói câu này ra với một cái tâm thế là người ta cũng sợ cái điều đó. Cái khổ ở đây á, em nói là không phải là về vật chất, nhấn mạnh là không phải là khổ về vật chất, mà nó là về một hoàn cảnh. Anh đó nó có một cái câu chuyện riêng, một cái hoàn cảnh riêng, mà nếu như mà một người con gái nào đó ở cạnh anh đó thì nó cũng sẽ không có được cái anh không đảm bảo được là sẽ chăm lo cho người đó tốt, cho nên là con gái nó sẽ khổ. Thì ngay từ đầu em đã nghe những lời nói đó và em thấy được cái sự thật, là thấy được cái hoàn cảnh thật sự là nó khổ đến như vậy và nó có những cái thiệt thòi như vậy. Mà ngày xưa mình nghe thơ ca lúc nào người ta cũng là ca tình yêu là lúc nào cũng phải hy sinh cho nhau này kia các thứ, tình yêu rất là to lớn ha. Nhưng mà đến khi mà với cái hoàn cảnh của mình đặt vào trong cái câu chuyện đó, mình thấy rằng là mình bị hèn. Tại sao? Rồi cái chủ đề này thật sự rất là đau lòng ấy. Mình cảm thấy mình bị hèn. Thứ nhất là mình chưa nói về cái phía anh kia đi, anh chỉ mới nói là đưa vào hoàn cảnh là thật sự là như vậy. Còn riêng với bản thân của mình thì mình lúc nào mình mới sao cũng nghĩ là trời, mình là cái đứa mà yêu mà kiểu mà bướng bỉnh mà lì á, tính của mình cũng lì như vậy. Nhưng mà đến khi mà gặp trong tình yêu có những cái khó như vậy, những cái khổ như vậy, nghe nói khổ rồi nói thiệt thòi một cái là tự bản thân mình thấy sợ, không dám bước tới. Không, Phương nghĩ là trường hợp đó không phải là lý do hèn đâu, mà là lý do lý trí. Lý trí Thật ra thôi. thì rất là nhiều người con gái có thể là đã nghe những câu nói đó, có thể không phải là vì hoàn cảnh mà vì bản thân người đàn ông đó họ yêu bản thân mình hơn chẳng hạn như vậy, họ cũng vẫn hay nói ra những câu nói đó. Và cũng có những người khác vẫn chạy theo con tim hơn là lý trí, vẫn nghĩ là mình sẽ có thể vượt qua được. Và đôi khi đến hoàn cảnh đó rồi, đến cái thời điểm mà mình rơi vào cái cảm giác là mình bị cô đơn á, mình bị là đúng là mình thiệt thòi thì người ta không quan tâm mình chẳng hạn như vậy á, thì mình mới cảm nhận được. Cho nên là chị nghĩ trong trường hợp đó thì Xoa cũng không nên buồn, không phải em hèn, mà là thật ra em đang rất là lý trí ở trong cái chuyện đó. Mà em cũng thấy rất là buồn, đó là bởi vì là có nhiều lúc em nghĩ đến bụng như là em rất là trách anh này, nó là tại sao mà em ước gì là anh này nói với em một cái điều rất là đơn giản rằng là thôi có khổ đó, có thiệt thòi đó, không sao đâu.
mình cứ đi cùng với nhau đi rồi anh sẽ lo hết. Mà mặc dù là mình có thể là không biết là lo được bao nhiêu, nhưng mà ít ra nó cũng là một cái lời nói để động viên cái tinh thần của mình. Nhưng mà anh ấy cũng không có nói. Hồi đầu em rất là kiểu em bị trách anh đó luôn á. Nhưng mà sau này em suy nghĩ rằng là ảnh đã có một cái hoàn cảnh như vậy rồi, một cái câu chuyện như vậy rồi, mà ảnh cũng không thể nào đảm bảo được là về cái cuộc sống nó tốt đẹp. Thì bây giờ có thêm mình vô trong câu chuyện đó, có thêm mình vô cái hoàn cảnh đó nữa, là có những ảnh thêm một gánh nặng nữa, đúng không? Thì có phải là thiệt thòi ngược lại cho ảnh. Cái đó là do sự lựa chọn thôi. Tại vì Bảo cũng từng nói với các bạn nữ một cái câu này từ những cái tập rất là đầu. Đầu tiên đó là thật sự là mình thời điểm hiện giờ khó có cái chuyện là mình sẽ phải hy sinh để vì hạnh phúc của ai đó lắm. Tại vì mình phải thay đổi mình với những cái gì nó rất là khác so với cái con người gốc của mình để mà vì hạnh phúc của người ta. Thì điều đó nó chỉ thể làm được trong cái đoạn thời gian thôi. Các bạn phải cảm thấy là mình hạnh phúc trước cái đã. Các bạn phải tự hỏi, trả lời câu hỏi là mình có hạnh phúc không, mình có vượt qua được cái cảm giác này không. Nếu mình làm được cái chuyện đó thì mình mới có thể đem lại hạnh phúc cho người ta, chứ nó không sẽ rất là khó. Thấy Bi Max trầm ngâm quá vậy. Thấy tội quá. Thấy tội nghiệp Tội quá. Là sao? Kiểu là lực bất đồng tâm ấy, kiểu thương nhau mà không đến được ấy, thì nó hơi bị tội. Không, đó là do lựa chọn. Nhưng mà đó là một chàng trai, Bi Bi nghĩ là chàng trai tốt. Sơn thấy như thế nào? Mình thấy là có là bạn ấy có thể đã nghĩ đến cái tương lai mà sẽ không thể đến được với nhau, thì bạn có sự lo lắng như thế. Nhưng mà đó là cái trường hợp đặc biệt của Misoa, chứ còn thường mà khi mà nghe nói tới cái câu này á là kiểu gì là cũng là các chàng bạn trai chuẩn bị bỏ chạy, đúng không? Hoặc là có những người nói trước mở đầu để sau này có chuyện gì xảy ra cái nói là tính anh vậy, anh đã nói ngay từ trước rồi, kiểu như vậy đó là để chối bỏ trách nhiệm. Còn không đó là chối bỏ trách nhiệm đó, nó cũng có hai dạng. Chúng ta phải tự cảm nhận rất là rõ, và chỉ có chúng ta là người trong cuộc và chúng ta mới biết được thôi. Thế thì nếu như một lần nào đó chúng ta nghe câu này thì cái mức độ tổn thương nó ra sao? Trời, mức độ tổn thương là nó kéo dài anh, chứ nó không phải là nó lên xuống theo từng cung bậc đó, chứ không phải là nghe cái là tổn thương liền đâu, mà giống như là dao đâm từ từ vô nó mới thấm dần á. Không, tại vì câu chuyện của em nó đặc biệt là tại vì người ta có hoàn cảnh riêng. Chứ còn nếu như mình nếu như mình biết cái hoàn cảnh riêng đó thì mình mới đau được. Còn nếu như em nghe bình thường vậy giống như là một cái câu để mà dè chừng thôi. Dè chừng với lại nói là yêu anh thì em thiệt thòi đó, yêu không yêu thôi, kiểu vậy. Nếu mà trong cái giai đoạn mà đang căng thẳng mà mình có cảm giác là sắp sửa bị bung rồi, người ta nói ra cái câu này vào thời điểm đó thì sẽ như thế nào? Sao vậy Tam? Em không cảm thấy thiệt thòi thôi chứ sao anh cảm thấy thiệt thòi, đúng không? Nếu như người đàn ông nói ra vậy vô duyên. Em nếu như em cảm thấy thiệt thòi em sẽ là cái người nói, chứ không phải là anh. Anh nói anh muốn chia tay không chia tay, vậy thôi, có gì đâu. Wow, ngầu. Chết rồi. Ngầu luôn. Còn nói nữa. Chất. Rất chất. Rồi. Câu tiếp theo. Trời. Gì vậy? Em bớt yêu anh rồi đó. Cái đó tới dạng đây đó. Em bớt yêu anh rồi đó. Ai cô gái nào là người nói là cái điều đó vậy? Cái là câu chuyện của Chi. Ôi chị sao đỏ mặt hết vậy? Em cũng có nói câu này trong đời một lần rồi, 1-2 lần. Chị đỏ hết người luôn. Đỏ hết người. Không phải, tại vì chị từ cái ngày Chi rất là vui, tức là cái cảm giác khi được ngồi với mọi người á, Chi không ngờ là Chi lại được biết nhiều như vậy. Thì ngày hôm nay giống như mình lắng nghe câu chuyện đó và mình cảm nhận là trong mỗi câu chuyện của mấy bạn có một phần mình trong đó. Mình cũng đã từng có những cái cư xử không có đúng, mà nhiều khi mình vô tâm đến mức là mình sẽ không nghĩ là người ta sẽ bị tổn thương luôn. Mình bắt người ta phải xem một chuyện đó là chuyện bình thường. Tại vì anh là đàn ông mà, Chi hay có cái kiểu như vậy thì Chi thấy Chi sai. Quay trở lại với cái em bớt yêu anh rồi đó, thì bớt yêu nó bớt yêu chứ làm sao vậy? Sao ta? Nó là như thế này các bạn, tức là quen nhau một thời gian, 1 năm, 1 năm rưỡi, 2 năm thì tất cả những cái cung bậc cảm xúc nhất, thăng hoa nhất mình đã đi cùng với nhau hết rồi. Thì khi đến một cái giai đoạn nào đó mà cái sự quen thuộc nó lớn át thì chắc chắn là cả hai sẽ dần cảm thấy hơi nhàm chán nhau. Tại vì mình hiểu nhau hết rồi, và nếu cả hai người trong cuộc có không nỗ lực thì mình sẽ không còn thấy người kia có nét gì hấp dẫn hết. Chính xác. Cái đó là cái điều rất là bình thường trong bất kỳ mối quan hệ nào, với ai cũng vậy thôi. Anh có perfect cỡ nào nhưng mà khi mà đi cùng với nhau, hay thậm chí Quỳnh Chi cũng vậy, có như thế nào đi chăng nữa thì quen nhau 1-2 năm chuyện mình nhàm chán, có cái cảm giác đó là chuyện bình thường. Vậy thì cái mà mình phải làm để mà mình níu giữ một mối quan hệ lâu dài đó là mình phải luôn thay đổi. Mình nhận thấy có dấu hiệu là mình phải nỗ lực. Tại vì nếu mình muốn giữ cái mối quan hệ nào đó, mối quan hệ cũng giống như
bất kỳ một thứ khác trong đời, đó là nếu mà chúng ta muốn giữ thì chúng ta phải cố gắng và chúng ta phải bỏ công vào đó, chứ không tự nhiên tồn tại hoài. Nên là nếu mà đang yêu nhau mà anh không nỗ lực làm cho em vui, anh không nỗ lực làm cho em hạnh phúc, thì tự nhiên em bớt yêu anh lại, đó là chuyện bình thường. Chính xác. Chi cũng vậy, Chi mà không nỗ lực đi, người kia cũng cảm thấy cô này bây giờ tôi không còn yêu cô ấy như ngày xưa nữa. Thì Chi xem chuyện đó là chuyện rất là dễ, nên Chi đã từng, có thể là do tính Chi quá thẳng thắn, Chi nói thẳng luôn. Ví dụ những ngày gần đây, cái cách của anh, cái cách anh chăm sóc em, cái cách anh quan tâm em nó không còn được như ngày xưa nữa. Thì em xin lỗi anh, nhưng dạo gần đây em bớt yêu anh rồi. Chúng ta có cần phải dừng lại không? Chúng ta có cần cho nhau thời gian để chúng ta quay trở lại với cái bầu trời tự do của chúng ta hay không? Để chúng ta khẳng định lại là tình cảm của chúng ta còn hay không? Để chúng ta biết và chúng ta cân chỉnh lại cái cách của mình trong cái tình yêu của mình. Thì đó là cái thói quen của Chi trong tình yêu. Nhưng mà cái này là muốn hỏi thêm là đó là do Chi nghĩ theo cái phía của Chi. Còn cái bạn trai của Chi vào thời điểm đó thì anh ấy phản ứng như thế nào và anh ấy có nghĩ giống Chi không? Không nghĩ giống Chi. Không nghĩ giống Chi. Chi giống như là Chi nói hồi nãy, đó là tính của Chi nhận ra là sau cái buổi ngày hôm nay Chi nhận ra Chi hơi bị độc tài hả? Không biết dùng từ gì khác, nhưng nói chung là Chi hơi bị chỉ nghĩ cho bản thân mình quá, mà quên mất là đôi khi trước khi mình thể hiện cái suy nghĩ của mình ra thì mình cũng cần phải hỏi là người kia cảm thấy như thế nào. Còn đàn ông Chi nói thiệt á, lúc đầu dễ thương lắm, nhiệt tình lắm, nhưng mà càng về sau cái chữ vô tâm nó hiện lên một cách rõ rệt, và đến nỗi nếu mình quen ai mà gọi là nghiêm túc á, thì phụ nữ hay bị nói là phụ nữ phải chấp nhận cái sự vô tâm của đàn ông. Tại vì thí dụ tụi Chi có quen nhau 2 năm thì cái chuyện Chi chăm sóc bạn trai Chi nó sẽ không khác nhiều cái lúc đầu. Nhưng còn đàn ông là khác nha. Sau 2 năm là khác, vô tâm hẳn luôn. Vậy thì bây giờ mình nói một lần không nghe, thì bây giờ mình phải nói nặng thôi, là anh còn vô tâm như vậy nữa thì thôi, em nghĩ là chúng ta kéo dài được thêm 1 tuần nữa là maximum mà. Anh không thay đổi thì làm sao em yêu anh nữa, em bớt yêu anh rồi. Không, mọi người đó là cái đó là cái khao khát mong muốn được yêu. Đúng một rồi, cái chuyện nó rất Chi là yêu cầu rất là nhiều. Yêu cầu về tình yêu của Chi rất là cao. Yêu cầu về chăm sóc. Chăm sóc. Đó là một tiếng kẽn đánh vô mặt. Mày sắp mất người yêu rồi đó. Là phải lo đi kiếm chuyện làm liền đi. Không, nhưng mà Chi nghĩ gì nè, nói đi cũng phải nói lại. Chi yêu cầu được người ta như vậy thì mình cũng phải như thế nào. Chính xác. Đó là trong cái mối quan hệ của mình, chứ lúc nào cũng phải đặt ra cho mình là rất yêu anh. Này gọi là bị đánh bùa xoa này. lúc nào Chi cũng đã cố gắng thực ra là không, là như Chi nói đúng là các bạn nam đôi khi rất là vô tâm, mà kiểu rằng là có người yêu rồi đó thì cứ vậy thôi, không cái có cái cảm gì giác mới nghĩ là cả. của mình rồi đó. Của mình rồi đó, cái mà cứ từ sau cũng được, không có còn cảm giác săn đón rồi chăm lo cho người yêu của mình. Thì đó rồi khi mà các bạn nam nghe cái lời đó thì thấy như thế nào? Mình thấy Chi nói cũng đúng quá nên là không phản kháng được gì cả. Biết nói gì nữa Nhưng vậy? mà qua cái đó thì mình cũng với bản thân mình cũng cảm thấy là mình cần phải rút kinh nghiệm để luôn luôn hâm nóng được cho cái tình yêu của mình. Nó chắc chắn là không như thuở ban đầu được, nhưng mà nó sẽ bên nhau dài lâu hơn. Không, anh nghĩ là được như thuở ban đầu nếu cố gắng và nếu biết cách. Được, tất cả đều có thể được. Nên dắt em muốn đậu mắm tôm mỗi ngày thì sẽ lúc nào tình yêu sẽ nóng. Em ăn muốn đậu mắm tôm mỗi ngày hả? Nếu như dắt bạn gái đi ăn muốn đậu mắm tôm để hâm nóng tình yêu. Là cái ngày đầu tiên gặp nhau có bún tôm đó hả? Muốn đậu mắm tôm đó hả? Là đậm đà với cái mùi cái gu của em nó hơi lạ đó. Thế thì đánh giá mức độ sát thương câu nói đó đối với các bạn nam, các bạn nam thấy sao? Không, đó là nếu tỉnh như đó chứ không có sát thương, tỉnh đó anh. Rất là tỉnh đó. Tỉnh rồi mình phải nhưng mà với điều kiện là phải giải thích trước nha. Phải nói là tình yêu giờ này chán vậy xong rồi nói ra câu đó thì sẽ tỉnh chứ không có sát thương. Như mình có wake up call vậy đúng không? Lời cảnh báo cho mình. Dạ, im lặng như vậy. Hình như mình làm bạn hợp hơn đấy em. Câu này ok. Sao lúc cái câu này đó em có từng nói với người ta. Sau một khoảng thời gian vậy như tìm hiểu thôi thì em nhận ra là hơi làm bạn nó có vẻ là vui hơn. Thì tất nhiên là người đó thì cảm thấy kiểu như bị kỳ á. Mặc dù em biết là em nói là câu này hơi có thể là bạn đối với bạn đó có thể là hơi tổn thương một chút xíu. Mặc dù bạn đó sau đó thì có nói là sao tự nhiên nói vậy. Có nguyên nhân gì không hay là do em tự cảm nhận vậy thôi? Tự nhiên em cảm nhận như đó, tự nhiên một ngày đẹp trời mưa gió bão bùng sao cái tự nhiên em cảm thấy là chắc là bạn họ đang quen luôn á. Đang hợp nhau đến như vậy thế nhưng không phải là yêu đấy. Lắm. Mà thật sự ra tính của em hơi bị kỳ.
Dạ cũng biết tính kỳ là em được. hơi bị kỳ, em cũng cảm thấy như vậy. Nắng mưa Là nhiều khi đang vui là bình thường lắm kìa, tự nhiên em cũng tự tạo cho em một cái drama á anh, xong rồi tự nhiên em giận ngược người ta. Vậy chứ mình Hoặc em tìm gì đó kiểu như ngứa mắt hay gì đó, thế em cũng kiểu như tự tạo drama cho em. Nhưng mà tất nhiên những người nào mà quý em thì họ vẫn sẽ hiểu cái tính Hiểu đó cái của gì em. đó. Dạ. Thì cái câu này em nghĩ là đó là một cái gì đó nó cũng có thể làm cho người ta buồn. Em không biết cái độ sát thương nó như thế nào, nhưng mà em hiểu được một chuyện là chắc chắn là nếu như mà người ta nếu như một đối tượng mà rất là thương mình, rất là thích mình á, mà mình nói câu này giống như người ta bị tụt mood á, người ta kiểu như bị ủa là sao? Chính xác, chính xác. Nhưng mà người đó chỉ có quen chưa? Quen, đang Rồi, quen. Đang quen luôn. Ai đẹp Có trai nghĩa không là- bị gì hết trơn á. Có nghĩa là có biểu lộ là thích nhau rồi, này các Ừ. thứ hết rồi, nhưng mà ý là tự nhiên nói một câu này bị người ta sẽ nghe bị Đúng tụt rồi, mood. nhưng mà trong Bị khoảng tụt thời gian mood đó á. thì sẽ bị Kiểu như người ta không hiểu tại người ta đang làm lỗi gì. Linh Lan, để mà em có mình bao giờ vậy. mà có một cái trường hợp nào giống như thế này không? Có bao giờ nghe một câu nói như thế này chưa? Dạ là em nói người ta. Em nói với người ta. Dạ. Rồi phản ứng của người ta như thế nào? Cái team là chung với nhau Tại vì đâu có suy nghĩ đâu á. Tại vì em không bao giờ mà em nói mấy câu này ở ngoài hết. Em toàn mấy câu mà lại khiến người ta đau lòng á thì em chỉ dám nói ở trên mạng, thay ra bằng chữ thôi. Nhắn tin thôi Dạ đúng không? em phải đắn đo suy nghĩ từng chữ một. Ừ. Thì nếu mà em nhắn qua xong rồi là em tắt luôn, em không xin nữa. Ừ. Em không biết người ta sao hết. Ừ. Người ta rất là đau lòng. Còn Thành có bao giờ mà em nghe câu này chưa? Câu là Hình như là mình làm bạn hợp hơn. mình hợp nhau đến như vậy thì nhưng không phải là yêu hả? Ừ. Thật ra thì câu chuyện tình cảm của em thì đúng là em có nghe rồi. Ừ. Là cái giai đoạn đấy thì em nghĩ là giai đoạn đấy là chuẩn bị chia tay rồi đấy. Ừ. Chuẩn bị chia tay là thôi anh với em làm bạn đi. Ừ. Mình cũng chả đi đến đâu đâu. Anh nghĩ là nên kết thúc. Ừ. Là mình nên kết thúc luôn á hả? Chuẩn bị gì nữa? Là chia nói tay luôn cái rồi câu đó luôn á hả? Thì đó. Thì tự mình phải tự hiểu ra thôi. Ây da, còn các bạn nam có bao giờ nghe câu đó chưa? Chưa. Chưa nhưng mà nếu mà đặt vị trí mình vô chàng trai đang muốn được cho tình yêu, muốn được chăm sóc mà nghe cái đó thì Khó mà làm bạn được. khó mà làm bạn được. Khó lắm. Cái sự lòng tự trọng đúng không? Tại vì thật ra là giống như nếu mình lúc nói là đang tìm hiểu nhau mà đang thích nhau á, mà kiểu là mình cái lại chắc sắp được rồi, cố gắng lên chuẩn bị được, Cái rớt cái đờm. tự nhiên nói là những cái câu như sau: một là hình như là mình làm bạn hợp hơn, hai là em cần thời gian thêm để suy nghĩ, ba là chắc có lẽ em cũng cần thêm để mà tìm hiểu mình nhiều hơn nữa, bản thân mình cũng như là Còn anh. câu nữa anh, còn câu nữa, không biết Câu câu gì này có đáng không? nghe coi Lúc không có cảm xúc gì với bạn đó luôn á. Là em nói với người ta em không cảm xúc với người ta luôn hả? Dạ đúng rồi. Anh nghĩ là người ta nghe xong người ta cũng không có cảm xúc gì nữa luôn. Không, im lặng luôn á anh. còn biết Im gì lặng nữa. luôn á. Không biết Còn nói quen gì hiếu. luôn. Thật sự. Xét về mức độ sát thương của câu này thì nằm ở mức nào nè? Nếu mà yêu nhiều Ừ. chắc là sát thương quá cao rồi. Còn nếu mà muốn chia tay thì lại là tốt. Kiểu như trong khoảng thời gian đang quen nhau mà nói câu đó là em nghĩ là gãy cái thanh sát thương luôn. Gãy thành sát thương. Khuôn cây hả? Khuôn cây, một banh luôn cây luôn. Dễ sợ. Ơi, rõ ràng là ngày hôm nay chúng ta đã có rất là nhiều cái ví dụ về cái chuyện là những câu nói nào có thể gây sát thương cho đối phương. Thế thì bây giờ chúng ta nên làm cách nào để mà kiềm chế được những cái lời nói đó? Có ai có cái cách gì đó để mà có thể giúp cho chúng ta đây cùng nghiệm lên một cái điều gì không? Chi? Chẳng hạn như chị muốn trách một điều gì đó, chị hay kiểu như là để mình vào cái trường hợp của người ta để mình nghe là mình nói như vậy có được hay không. Chẳng hạn như một cái câu chuyện là tại sao mà chẳng hạn như với câu chuyện của Trâm nhờ mà phiền quá như vậy chẳng hạn ấy, thì chị nói là ủa anh sao em nhờ anh mà anh quên chẳng hạn như vậy, thì chị sẽ không có càm ràm và thường chị sẽ đổi thành mà anh có nghĩ là anh làm như vậy thì hơi bị kỳ với em không. Kiểu như vậy, tức là chị sẽ giảm thiểu, tức là vẫn với ý đó thì chị thường tìm một cái từ nào mà cảm thấy là nó nhẹ nhàng nhất. Và đôi khi có những lúc trách á, chị thường hay tìm những lúc mà đang giỡn với nhau á, thì trách phải không hay là quên nữa hay kiểu như vậy á, để mà hạn chế. Thì quả thật luôn là sau cái sự việc mà xảy ra ở mối tình đầu thì đến bây giờ thì chưa bao giờ trong lúc nóng giận để mà chị nói sát thương người khác sát thương chị thì có. Mình hiểu được cái chuyện rằng là người ta không kiềm chế được nên là mình chấp nhận cái sự sát thương đó, chị chấp nhận cái chuyện đó.
Và chị để cho khoảng thời gian sau chị sẽ nhắc lại là lúc khi mà nói đó thì nghĩ đến cảm xúc của người khác như thế nào. Bảo thấy có những cái lời nói thật vào đúng thời điểm thì nó rất là tốt, là bởi vì nếu chúng ta thật sự cảm thấy không đủ tự tin ở bản thân mình thì mình nên nói ra để mình dừng lại kịp lúc. Còn có những cái lời nói trong lúc đang yêu nhau mà tự nhiên nói với nhau là sao mai em tròn quá, thì bớt nói lại những cái lời nói như thế. Tại vì đó cái lời như nói mặc dù là thật nhưng mà nó thiếu tinh tế và đôi khi là nó làm tổn thương cái người mình đang yêu. Thế nên chúng ta phải biết rằng là cái thời điểm nói nó rất là quan trọng. Chúng ta là người hiểu rõ nhất về đối tượng đó, và chúng ta biết rõ nhất cái thời điểm nào là phù hợp. Vậy thì chúng ta cũng hãy tự nói với bản thân mình là lựa những cái lời nào nói thật nhưng mà cũng đúng lúc nữa. Cái điều đó rất là quan trọng. Một lần xin được cảm ơn các cô gái xinh đẹp của chúng ta rất nhiều. Cảm ơn Linh Sơn đã dành thời gian đến đây và chúc bạn sẽ thành công hơn trong những đường bạn lựa chọn. Và hy vọng rằng chúng ta vẫn sẽ luôn luôn có được những mối tình đẹp và những câu chuyện đẹp trong cuộc sống hàng ngày cũng như là trong tình yêu của mình quý vị nha. Còn ngay bây giờ thì chúng tôi xin được hẹn gặp lại quý vị vào lúc 22h30 chủ nhật tuần sau trên kênh HTV7. Quý vị và các bạn cũng có thể xem lại thông qua kênh YouTube của chúng tôi là MCV Media cũng như cổng thông tin Love TV. Chúc quý vị có một đêm ngon giấc. Xin chào.